Trong thuật toán học mà chúng ta đã phát triển, ngay cả khi bạn vẫn đang học cách ước lượng Q, bạn cần thực hiện một số hành động trong mô đun đổ bộ mặt trăng. Vậy làm thế nào để bạn chọn những hành động đó trong khi bạn vẫn đang học? Cách phổ biến nhất để làm như vậy là sử dụng một thứ gọi là chính sách epsilon tham lam. Hãy xem cách nó hoạt động. Đây là thuật toán mà bạn đã thấy trước đó. Một trong những bước trong thuật toán là thực hiện các hành động trong mô đun đổ bộ mặt trăng. Vì vậy, khi thuật toán học vẫn đang chạy, chúng ta không thực sự biết hành động tốt nhất để thực hiện trong mọi trạng thái là gì. Nếu chúng ta biết, chúng ta đã học xong rồi. Nhưng ngay cả khi chúng ta vẫn đang học và chưa có ước tính tốt về quy, làm thế nào chúng ta thực hiện các hành động trong bước này của thuật toán học? Hãy xem xét một vài lựa chọn. Khi bạn ở một trạng thái S nào đó, chúng ta có thể không muốn thực hiện các hành động hoàn toàn ngẫu nhiên vì điều đó thường sẽ là một hành động tồi. Vì vậy, một lựa chọn tự nhiên là chọn bất cứ khi nào ở trạng thái S, chọn một hành động A tối đa hóa Q. Vì vậy, chúng ta có thể nói, ngay cả khi Q không phải là một ước tính tuyệt vời của hàm Q, hãy cứ làm hết sức mình và sử dụng dự đoán hiện tại của chúng ta về Q và chọn hành động A tối đa hóa nó. Hóa ra điều này có thể hoạt động ổn, nhưng không phải là lựa chọn tốt nhất. Thay vào đó, đây là những gì thường được thực hiện. Đây là lựa chọn thứ hai, phần lớn thời gian, giả sử với xác suất 0,95, hãy chọn hành động tối đa hóa Q. Vì vậy, phần lớn thời gian, chúng ta sẽ cố gắng chọn một hành động tốt bằng cách sử dụng dự đoán hiện tại của chúng ta về Q. Nhưng một phần nhỏ thời gian, giả sử 5% thời gian, chúng ta sẽ chọn một hành động A một cách ngẫu nhiên. Tại sao chúng ta thỉnh thoảng muốn chọn một hành động ngẫu nhiên? Vâng, đây là lý do tại sao. Giả sử vì một lý do kỳ lạ nào đó mà Q được khởi tạo ngẫu nhiên để thuật toán học nghĩ rằng việc kích hoạt động cơ đẩy chính không bao giờ là một ý tưởng hay. Có thể các tham số mạng Neutron đã được khởi tạo để Q luôn luôn rất thấp. Nếu đúng như vậy, thì mạng Neutron, vì nó đang cố gắng chọn hành động A tối đa hóa Q, nó sẽ không bao giờ thử kích hoạt động cơ đẩy chính. Và vì nó không bao giờ thử kích hoạt động cơ đẩy chính, nó sẽ không bao giờ học được rằng việc kích hoạt động cơ đẩy chính thực sự đôi khi là một ý tưởng hay. Và vì vậy, do sự khởi tạo ngẫu nhiên, nếu mạng Neutron bằng cách nào đó ban đầu bị mắc kẹt trong suy nghĩ của nó rằng một điều gì đó là một ý tưởng tồi chỉ là do tình cờ, thì lựa chọn một có nghĩa là nó sẽ không bao giờ thử những hành động đó và phát hiện ra rằng có thể thực sự là một ý tưởng hay để thực hiện hành động đó, như đôi khi kích hoạt động cơ đẩy chính. Vì vậy, theo lựa chọn thứ hai, trên mỗi bước, chúng ta có một xác suất nhỏ thử các hành động khác nhau. Để mạng Neutron có thể học cách vượt qua những định kiến có thể có của chính nó về điều gì có thể là một ý tưởng tồi mà hóa ra không phải vậy. Ý tưởng chọn hành động ngẫu nhiên này đôi khi được gọi là bước khám phá. Bởi vì chúng ta sẽ thử một cái gì đó có thể không phải là ý tưởng tốt nhất, nhưng chúng ta sẽ chỉ thử một số hành động trong một số trường hợp để khám phá và tìm hiểu thêm về một hành động trong một trường hợp mà chúng ta có thể chưa có nhiều kinh nghiệm trước đây. Thực hiện một hành động tối đa hóa Q của SA, đôi khi điều này được gọi là một hành động tham lam bởi vì chúng ta đang cố gắng thực sự tối đa hóa lợi nhuận của mình bằng cách chọn điều này. Hoặc trong tài liệu học tăng cường, đôi khi bạn cũng nghe thấy đây là một bước khai thác. Tôi biết rằng khai thác không phải là một điều tốt, không ai nên khai thác bất kỳ ai khác. Nhưng trong lịch sử, đây là thuật ngữ được sử dụng trong học tăng cường để nói, hãy khai thác mọi thứ chúng ta đã học được để làm tốt nhất có thể. Vì vậy, trong tài liệu học tăng cường, đôi khi bạn nghe mọi người nói về sự đánh đổi giữa khám phá và khai thác. Điều này đề cập đến tần suất bạn thực hiện các hành động ngẫu nhiên hoặc thực hiện các hành động có thể không phải là tốt nhất để tìm hiểu thêm, so với việc cố gắng tối đa hóa lợi nhuận của bạn bằng cách, chẳng hạn, thực hiện hành động tối đa hóa Q. Cách tiếp cận này, đó là lựa chọn thứ hai, có một cái tên. Nó được gọi là một chính sách epsilon.
Tham lam trong đó epsilon ở đây là 0,05 là xác suất chọn một hành động ngẫu nhiên. Và đây là cách phổ biến nhất để làm cho thuật toán học tăng cường của bạn khám phá một chút, ngay cả khi thỉnh thoảng hoặc có thể phần lớn thời gian thực hiện các hành động tham lam. Ồ, và nhân tiện, rất nhiều người đã nhận xét rằng cái tên chính sách epsilon tham lam gây nhầm lẫn vì bạn thực sự tham lam 90% thời gian, chứ không phải 5% thời. Vì vậy, có lẽ chính sách một chữ epsilon tham lam, bởi vì nó tham lam 95%, khám phá 5%. Đó thực sự là một mô tả chính xác hơn về thuật toán. Nhưng vì lý do lịch sử, cái tên chính sách epsilon tham lam là cái tên đã gắn bó. Và vì vậy, đây là tên mà mọi người sử dụng để chỉ chính sách thực sự khám phá epsilon phần trăm thời gian, chứ không phải tham lam epsilon phần trăm thời gian. Cuối cùng, một mẹo khác đôi khi được sử dụng trong học tăng cường là bắt đầu epsilon cao. Vì vậy, ban đầu, bạn đang thực hiện các hành động ngẫu nhiên rất nhiều thời gian và sau đó giảm dần nó. Để theo thời gian, bạn ít có khả năng thực hiện các hành động ngẫu nhiên hơn và có nhiều khả năng sử dụng ước tính cải thiện của bạn về hàm quy để chọn các hành động tốt. Ví dụ, trong bài tập mô đun đổ bộ mặt trăng, bạn có thể bắt đầu với epsilon rất cao, thậm chí có thể là epsilon bằng 1,0. Vì vậy, ban đầu bạn chỉ chọn các hành động hoàn toàn ngẫu nhiên và sau đó giảm dần nó xuống, chẳng hạn như 0,01, để cuối cùng bạn đang thực hiện các hành động tham lam 99% thời gian và chỉ hành động ngẫu nhiên 1% rất nhỏ thời gian. Nếu điều này có vẻ phức tạp, đừng lo lắng về nó. Chúng tôi sẽ cung cấp mã trong phòng thí nghiệm thực hành, trong phòng thí nghiệm Jupyter, cho bạn biết cách thực hiện việc này. Nếu bạn triển khai thuật toán như chúng ta đã mô tả, với kiến trúc mạng Neuron hiệu quả hơn và với chính sách khám phá epsilon tham lam, bạn sẽ thấy rằng nó sẽ hoạt động khá tốt trên moon đổ bộ mặt trăng. Một trong những điều tôi nhận thấy đối với thuật toán học tăng cường là so với học có giám sát, chúng khó tính hơn về việc lựa chọn siêu tham số. Ví dụ, trong học có giám sát, nếu bạn đặt tốc độ học quá nhỏ, thì có thể thuật toán sẽ mất nhiều thời gian hơn để học. Có thể mất thời gian gấp 3 lần để huấn luyện, điều này gây khó chịu, nhưng có lẽ không quá tệ. Trong khi đó, trong học tăng cường, thấy rằng nếu bạn đặt giá trị của epsilon không tốt lắm hoặc đặt các thông số khác không tốt lắm, thì không mất nhiều thời gian gấp 3 lần để học. Nó có thể mất 10 lần hoặc 100 lần thời gian để học. Và vì vậy, các thuật toán học tăng cường, tôi nghĩ bởi vì chúng ít hoàn thiện hơn các thuật toán học có giám sát, nên khó tính hơn nhiều với những lựa chọn nhỏ về các tham số như vậy. Và thực tế đôi khi, nói thẳng ra là bực bội hơn khi điều chỉnh các tham số này của thuật toán học tăng cường so với thuật toán học có giám sát. Nhưng một lần nữa, nếu bạn lo lắng về phòng thí nghiệm thực hành, bài tập có vấn đề, chúng tôi sẽ cung cấp cho bạn ý thức về các thông số tốt để sử dụng trong bài tập có vấn đề để bạn có thể làm điều đó và hạ cánh thành công mô đun đổ bộ mặt trăng. Hy vọng không có quá nhiều vấn đề. Trong video tùy chọn tiếp theo, tôi muốn mô tả thêm một vài tinh chỉnh thuật toán, tạo lô nhỏ và cả việc sử dụng cập nhật mềm. Ngay cả khi không có những cải tiến bổ sung này, thuật toán vẫn sẽ hoạt động tốt, nhưng đây là những cải tiến bổ sung giúp thuật toán chạy nhanh hơn nhiều. Và không sao cả nếu bạn bỏ qua video này. Chúng tôi đã cung cấp mọi thứ bạn cần trong phòng thí nghiệm thực hành để hy vọng hoàn thành nó một cách thành công. Nhưng nếu bạn quan tâm đến việc tìm hiểu thêm về các chi tiết điều chỉnh thuật toán học tăng cường này, thì hãy đi cùng tôi và chúng ta hãy xem trong video tiếp theo về tạo lô nhỏ và tự cập nhật.